はい、皆さん、こんにちは。今日もよろしくお願いします。ngày nay dương riêng to từ tiết cứ so Katakana này ga ga gi gi gu gu ge ge go go za za ji ji z z dễ dễ dỗ dỗ đa đa chi chi dữ số xong tố số chi chi này khó bạn dữ dữ đê đê đô đô ba ba bi bi bự bự bê bê bô bô ba ba pi pi bự bự bê bê bô bô chẳng dừng ai giờ vì từ bậc hạt này ní cứ là số thời vì ai miền cả không tịch đại mình không thể này ok dừng giờ bây giờ ăn đấy cả gi gu ge go za chi z z so da chi sư bê đô ba bi bự bê bô ba pi bự bê bô cho em vô về tập bậc hạt này tập một thầy pram nữa dừng bậc hạt về vô nước trăm mùa đấy